Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 166, ngay khi Hoắc Vũ Hạo xử lý xong đám người Nhật Nguyệt Đế Quốc và đổ tội cho Thánh Linh Giáo, hắn liền cùng Vũ Đồng rời đi. Thời gian trôi qua, không lâu sau, lúc này ở tại Hoàng cung Đấu Linh Đế Quốc, tất cả đã trở thành một đống tro tàn hỗn loạn. Có thể nói sau khi bị tập kích bất ngờ, Hoàng thất gần như bị tiêu diệt hoàn toàn, cả quốc gia phút chốc rơi vào cảnh rắn mất đầu, cục diện vô cùng rối ren. Giữa lúc dầu sôi lửa bỏng, Từ Tam Thạch xuất hiện cùng tín vật thân vương, một vài người ủng hộ hắn thì lên tiếng nói: giờ Hoàng thất đã suy yếu, chúng ta cần ngài dẫn dắt. Tuy nhiên, ở một phía khác, hắn lại vấp phải sự nghi ngờ và phản đối gay gắt từ nhóm đại thần do thủ tướng đứng đầu vì họ không muốn dễ dàng công nhận thân phận hoàng thất của Từ Tam Thạch. Bị ép đến bước đường cùng, Từ Tam Thạch đành phải tiết lộ quá khứ cha mẹ mình bỏ trốn năm xưa, đồng thời giải phóng vũ hồn huyền Vũ Thuẫn đã tiến hóa để chứng minh thân phận Sử Lai Khắc thất quái. Để hoàn toàn áp chế bá quan Văn Võ, hắn đã nhờ đến sự trợ giúp đắc lực của Hoắc Vũ Hạo. Bằng việc phóng thích 9 đạo hồn hoàn chấn động cùng kỹ năng tinh thần tham trắc cộng hưởng phạm vi lớn gần đạt đẳng cấp cực hạn đấu la, Hoắc Vũ Hạo đã tái hiện toàn bộ cảnh tượng linh đấu thành vào trong nhận thức của tất cả mọi người. Thực lực cường hãn này đã thành công trấn nhiếp toàn trường, khiến cả triều đường phải tâm phục khẩu phục. Nhờ đó, Từ Tam Thạch thuận lợi giữ vị trí nhiếp chính vương, sắp sức vãn hồi cục diện đang lung lay sắp đổ của Đấu Linh Đế Quốc. Sau khi xử lý xong mớ hỗn độn tại Đấu Linh, Hoắc Vũ Hạo trắng đêm tốc hành trở về học viện Sử Lai Khắc để báo tin dữ lên Hải Thần Các. Chẳng bao lâu sau, tất cả đã có mặt trong phòng nghị sự, nơi toàn bộ những người đứng đầu Sử Lai Khắc đều ở đó. Đối mặt với thảm kịch diệt môn của Hoàng thất Đấu Linh, nội tâm Vũ Hạo tràn ngập sự áp lực và tự trách. Sau một hồi do dự, Vũ Hạo bất ngờ lên tiếng nói: "Các vị trưởng lão, Hoắc Vũ Hạo xin rút khỏi Hải Thần Các." Thanh âm ấy vừa dứt, nó liền khiến toàn bộ cao tầng của học viện Sử Lai Khắc chấn động. Nguyên nhân là bởi Vũ Hạo hiểu rõ ràng trong những trận chiến sắp tới, bản thân sẽ buộc phải sử dụng đến sức mạnh hắc ám như vong linh ma pháp để đối phó với kẻ thù, và hắn không muốn những thủ đoạn này mang lại tai tiếng hay rủi ro dư luận cho học viện. Thế nhưng, các vị túc lão của Hải Thần Các đã kiên quyết từ chối lời thỉnh cầu này. Họ ân cần khuyên giải, khẳng định rằng sức mạnh vốn dĩ không phân biệt thiện ác, chính tà nằm ở tâm người sử dụng. Học viện Sử Lai Khắc sẽ mãi mãi là hậu thuẫn vững chắc nhất của cậu. Những lời động viên chân thành ấy đã giúp Hoắc Vũ Hạo hoàn toàn cởi bỏ được nút thắt trong lòng. Trong khi đó, tại doanh trại Nhật Nguyệt Đế Quốc, nội bộ cũng đang lục đục gay gắt. Hại Hiên Thần may mắn sống sót sau đợt tập kích bí ẩn đã dẫn toàn quân trở về và báo cáo tình hình cho Quất Tử. Việc quân Nhật Nguyệt bị tổn thất nặng nề khiến tất cả đều triệu mũi dùi nghi ngờ vào Thánh Linh Giáo. Thêm vào đó, hành động trước đây của Trung Ly Ô nhận tâm luyện hóa oán linh của các hồn đạo sư tử trận để tấn công Đế Thiên đã thổi bùng làn sóng phẫn nộ. Số hồn đạo sư kịch liệt yêu cầu Quất Tử phải ra tay trừng trị Thánh Linh Giáo. Tuy nhiên, với tâm tư cẩn mật, Quất Tử thông qua vô số chi tiết tại hiện trường đã nhìn thấu sự thật. Đây hoàn toàn không phải là tác phẩm của Thánh Linh Giáo, mà là một tay Hoắc Vũ Hạo vạch ra nhằm châm ngòi mâu thuẫn nội bộ của kẻ địch. Dù biết rõ sự tình, nhưng e ngại thế lực hùng hậu của Thánh Linh Giáo với hai vị cực hạn đấu la tọa chấn, Quất Tử vẫn không dám vội vàng manh động. Về phần Thánh Linh Giáo, sau chiến dịch vây quét thú thần Đế Thiên thất bại thảm hại, thực lực của chúng đã bị hao tổn nghiêm trọng. Không chỉ các phong hào đấu la thương vong nặng nề, mà ngay cả giáo chủ Trung Ly Ô cũng bị trọng thương. Cùng lúc này, tại thành bên ngoài Sử Lai Khắc, đứng trước tối hậu thư của Nhật Nguyệt Đế Quốc yêu cầu thành Sử Lai Khắc phải giao nộp mình, Hoắc Vũ Hạo đã vạch ra một kế hoạch vô cùng táo bạo. Đến kỳ hạn, cậu một thân một mình tiến đến trước đại quân Nhật Nguyệt, dõng dạc tuyên bố mình đã bị ép rời khỏi Sử Lai Khắc và giờ chỉ là một kẻ cô độc không còn gì vướng bận. Tại đây, cậu đưa ra một ván cược sinh tử kinh thiên động địa, lấy 1 địch 10. Để dụ dỗ những kẻ tham lam như Trung Ly Ô cắn câu, cậu không ngần ngại mang thêm ma băng hùng vương Tiểu Bạch và thần khí thần lộ đao ra làm mồi nhử. Siêu cấp đấu la Ô Vân nhiều khả năng sẽ là cường giả đầu tiên của Thánh Linh Giáo ra sân ứng chiến. Điều kiện của ván cược rất rõ ràng, nếu trong 10 trận đấu, phe Nhật Nguyệt không thể giết chết được Hoắc Vũ Hạo, đại quân của họ phải lập tức rút lui và cam kết không tấn công Sử Lai Khắc trong vòng 3 năm. Bề ngoài, đây có vẻ như là một hành động liều lĩnh lấy mạng sống ra đánh cược, nhưng thực chất lại là một bước dương mưu hoàn hảo của Hoắc Vũ Hạo. Hắn lợi dụng sự cám dỗ của bảo vật để kéo các cường giả Thánh Linh Giáo vào chỗ chết, từ đó gọt giũa sức chiến đấu cấp cao của chúng. Kế hoạch này không chỉ tạo thời cơ để Hoắc Vũ Hạo cứu Mã Tiểu Đào, mà quan trọng hơn cả, hắn muốn mượn áp lực khổng lồ giữa ranh giới sinh tử để ép bản thân đột phá, tôi luyện thành công âm dương hỗ bổ song hồn hạch. Vậy thì liệu rằng tình tiết trong tập 168 sẽ còn hấp dẫn thế nào? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết nhé. Tập 167 đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại!